Mấy đứa trong trường nội trú thường đồn đoán nhau về việc thầy David có một lớp bổ túc bí ẩn. Học trò được lựa chọn đến lớp học thường sẽ là những cô học trò ngoan ngoãn, người hay bị bắt nạt hoặc những người có hoàn cảnh khó khăn. Sau 1 đến 2 lần bổ túc, kết quả học tập các môn của họ sẽ cải thiện rất nhiều. Thậm chí, có người còn giành được học bổng và chuyển đến những ngôi trường tốt hơn trên thành phố. Kelly thường tìm cách tiếp cận thầy David, mong ông ta cho một suất bổ túc vì cô muốn cải thiện điểm số của mình. Cô đã chán ngán việc bị bố mẹ cằn nhằn mỗi khi nhìn vào số điểm. Thế nhưng, lần nào cô cũng nhận được cái lắc đầu từ thầy David. Ông ta thậm chí còn bảo rằng mình không dạy thêm cho bất kỳ ai nhiều năm rồi. Và cái việc lớp bổ túc mà mọi người đang nói đến chỉ là một tin đồn vớ vẩn. Kelly biết ông ta nói dối, nhưng cô cũng chẳng thể vạch trần lão ta, bởi thông tin về lớp học vô cùng bí mật, không ai kể, không ai nhớ. Người ta cứ đồn thổi nhau ngày này qua ngày khác. Kelly dường như đã nghĩ đến chuyện mình bị hoang tưởng và lớp bổ túc kia thật sự không tồn tại. Cho đến sáng nay, khi đi qua bàn học của Mary, cô bạn mới chuyển trường tới, trên tấm bảng nốt, cô ta ghi thời gian học lớp phụ đạo của thầy David. Đó là vào tối nay. Do đó, Kelly quyết định sẽ bám đuôi, quay lại bằng chứng hoặc bắt quả tang để ông ta phải cho mình được tham gia lớp học. Vậy là nó nấp ở một góc ở thư viện, theo dõi Mary. Hai đứa ngồi im bên những kệ sách, chứng kiến từng người rời đi. Đến khoảng 9 giờ tối, Mary bắt đầu đứng dậy, di chuyển khỏi bàn. Kelly thận trọng đi theo. Thế nhưng, con bé không đi tới văn phòng của thầy David mà rẽ vào khu nhà kho bỏ hoang. Thật kỳ cục, Kelly thầm nghĩ, lòng đầy sự tò mò. Tuy nhiên, nó vẫn đi theo. Khi cánh cửa đóng lại, nó rón rén bước lại gần. Khung cảnh quanh đây trông thật đáng sợ, tăm tối và cũ rích. Nếu không phải vì mong cải thiện được điểm số, nó sẽ về nhà ngay lập tức. Sau một hồi đi vòng quanh, Kelly thấy được một lỗ hổng ở trên tường nên dí mắt vào trong. Nó hãi hồn khi thấy cơ thể không mảnh vải che thân của Mary. Cô ấy đang chạy quanh nhà kho bị khóa trái, trong khi lão David nở một nụ cười quỷ dị đuổi theo. Chuyện sau đó khiến Mary như đứng hình. Cơ thể lão mọc ra những xúc tu giữ chặt lấy cơ thể của Mary. Nó gào thét van xin trong nước mắt nhưng vô ích. Đầu Kelly bỗng nhiên đau như búa bổ. Nó thấy trước mặt là hình ảnh bản thân của những tháng trước. Nó cũng đã có mặt tại nhà kho này, bị lão David xâm phạm. Sau khi xong việc, ông ta đã làm gì với đầu của nó khiến ký ức bị xóa sạch. Dẫu vậy, nó không hiểu sao trong đầu vẫn có mấy từ lớp học bổ túc của thầy David, khiến nó cứ mãi tìm kiếm. Bỗng nhiên, tiếng than khóc của Mary ập vào đầu nó. Ngay sau đó, tiếng khóc than của những cô gái khác từng bị hắn xâm phạm cũng dồn dập lao tới. Nó như trở thành một nơi chứa những nỗi đau. Khi cái đầu sắp nổ tung, nó hét lên, vung tay về phía lão David. Lập tức, tất cả những nỗi đau được truyền thẳng vào cơ thể của hắn ta. Những xúc tu bị bóp nát. Hắn thét lên đau đớn, thả Mary ra. Cô ta lập tức xông tới tặng cho hắn một cú chém làm bay mất chú chim của ông ta. Lão hét lên đau đớn rồi ngã gục xuống sàn nhà.